chào con Thọ nhé. Chào vợ anh. Cả nhà có nghe mình nói không ạ? Cả nhà có nghe tiếng mình nói không ạ? Vậy là tốt rồi. Cảm ơn con Thọ nhé. Hôm nay cũng là cái công việc thường ngày, muốn gửi tới các anh chị em và các bạn một chút về cái thị trường chứng khoán. Cái công việc thường ngày của mình ngày nào mình cũng phải vào trong cái thị trường chứng khoán và cập nhật cái tin tức trong ngày. Thì khi nào rảnh rảnh thì lại lên đây bắt đầu mới phát. Cảm ơn tất cả các anh chị em đã ghé thăm và ủng hộ. Bàn này nó hơi lu bu. Cảm ơn Quang Thọ rất nhiều nhé. Cảm ơn Quang Thọ, cảm ơn em Võ Hạnh nhé. Mới đảo vào thì nó hơi lu bu tí. Vâng, cảm ơn Quang Thọ rất nhiều. Cảm ơn các anh chị em đã ghé thăm và ủng hộ cho Minh Chính ạ. Để mình mở thêm mấy cái cho mình chạy lên nào cho nó có mắt xem. Cho nó có mắt xem. Vâng, cảm ơn tất cả các anh chị em đã ghé thăm và ủng hộ cho Nguyễn Chính ạ. Trong phiên live ngày hôm nay, mình muốn chia sẻ với các anh chị một chút về cái tin tức thị trường chứng khoán ở trong phiên giao dịch ngày 26 tháng 9. Ở trong cái buổi sáng ngày 26 tháng 9 thì cái chốt phiên 25 tháng 9 chỉ số Dow Jones giảm 174 điểm, tương đương với lại 0,38%, xuống còn 45.947 điểm. Và chỉ số S&P 500 đã giảm xuống 0,5%, xuống 6.605 điểm. Và Nasdaq Composite cũng đi xuống, kết phiên tại 22.385 điểm. Đó là một số cái chỉ số của thị trường chứng khoán Mỹ trong cái phiên ngày hôm qua. Thì chúng ta có thể thấy là hôm qua là nó có xuống khá sâu, nhưng mà nó cũng hồi phục lên một chút, thì nó cũng không đáng kể là bao nhiêu. Còn về cái tình hình chung thì cái số đơn hỗ trợ thất nghiệp của chính phủ Mỹ nhận được vào tuần trước là thấp hơn hẳn với dự báo, phần nào nó xoa dịu cái nỗi lo của giới chức Cục Dự trữ Liên bang Mỹ về cái thị trường lao động. Theo đó, cái tổng số đơn xin trợ cấp thất nghiệp lần đầu tiên trong tuần kết thúc vào 29 tháng 10 chỉ đạt được 218.000, giảm 14.000 đơn so với tuần trước, và đó là thấp hơn đáng kể so với ước tính của các nhà kinh tế. Như vậy là vào quý 2 vừa qua, cái nền kinh tế Mỹ đã tăng trưởng với tốc độ nhanh nhất trong gần 2 năm sau khi chính phủ điều chỉnh tăng ước tính về chi tiêu tiêu dùng GDP quý 2 của Mỹ và tăng trưởng 3,6%, tốc độ chuẩn hóa theo năm. Con số này cao hơn ước tính, đó là 3,3%, và đảo ngược ở mức giảm 0,6% trong quý 1. Vào cái ngày 25 tháng 9, Tổng thống Trump đã ký một cái sắc lệnh hành pháp phê duyệt đề xuất duy trì hoạt động của TikTok tại Mỹ. Theo sắc lệnh của hành pháp,
thỏa thuận mới đây đã đáp ứng các yêu cầu của luật an ninh quốc gia, trong đó buộc công ty mẹ là ByteDance phải bán hoạt động kinh doanh của TikTok tại Mỹ hoặc đối mặt với cái lệnh cấm của Mỹ. Ông Trump tuyên bố sẽ áp thuế 100% đối với các dược phẩm nhập khẩu từ ngày 1 tháng 10. Tuy nhiên, thuế quan này sẽ có cơ chế linh hoạt, doanh nghiệp có thể được miễn hoặc gỡ bỏ thuế nếu chứng minh kế hoạch đầu tư sản xuất tại nước Mỹ. Biện pháp trên dự kiến sẽ được tạo sức ép lớn nên các công ty dược quốc tế và có thể đẩy giá thuốc tăng mạnh trong ngắn hạn. Những cái nhà đầu tư này về thuốc này là họ cũng đang rất là quan tâm cái vấn đề này, các công ty dược. Và chính phủ Mỹ có nguy cơ là phải đóng cửa từ ngày 1 tháng 10 nếu Đảng Cộng hòa và Đảng Dân chủ không thể giải quyết các điểm bất đồng. OMB đã chỉ đạo cho cơ quan liên bang lập kế hoạch cắt giảm biên chế nếu chính phủ phải đóng cửa vào tuần sau. Động thái của OMB đã khiến các cuộc đàm phán ngân sách càng trở lên căng thẳng. Căng thẳng thương mại Mỹ-Trung đang bước vào cái giai đoạn mới khi giới chức hai nước nỗ lực tìm kiếm một quan điểm cân bằng trong mối quan hệ song phương. Hai bên tập trung vào giảm rào cản thuế quan, mở rộng cái hợp tác công nghệ và nông sản. Tuy còn nhiều khác biệt nhưng nỗ lực cho thấy cả Washington và Bắc Kinh đều muốn tránh những cái tình trạng mà leo thang đối đầu. Các chỉ số chính tiếp tục kết phiên trong sắc đỏ do ảnh hưởng từ đà bán tháo cổ phiếu Ozalex cũng như xu hướng tăng của lợi suất trái phiếu kho bạc. Diễn biến thị trường phản ánh không lo ngại về cái mức định giá trong lĩnh vực của AI và rủi ro của cái nhóm này. Cái đà tăng của cái lợi suất trái phiếu của kho bạc nó cũng góp phần gây áp lực lên nhóm cổ phiếu công nghệ, khiến nhà đầu tư giảm bớt khẩu vị rủi ro. Lợi suất trái phiếu kho bạc kỳ hạn 15 chạm mức 4,2% và sau khi dữ liệu về số đơn xin trợ cấp thất nghiệp lần đầu thấp hơn dự báo. Xin cảm ơn tất cả các anh chị em và các bạn đã ghé thăm và ủng hộ cho Minh Chính. Xin cảm ơn các anh chị em và các bạn rất nhiều. Các anh chị và các bạn đi qua nhớ cho mình xin một like, một đăng ký, một chia sẻ kênh để ủng hộ cho Minh Chính. Xin cảm ơn các anh chị em và các bạn. Dữ liệu việc làm tích cực cùng với việc tăng trưởng GDP quý 2 đã được nâng lên 3,8% là có thể khiến cho Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed thận trọng trước khi tiếp tục hạ lãi suất từ đó và làm suy yếu một động lực quan trọng của bên phía mua. Về cái chứng khoán châu Âu thì hôm qua là cũng giảm mất một số điểm và thị trường trên thị trường của châu Á thì hôm qua cũng đóng cửa ở như là màu đỏ, một cái màu đỏ, nhưng nó không phải là nó xuống nhiều, nhưng mà nó cũng đã có cái dấu hiệu nên là khá là tiêu cực. Về thị trường chứng khoán Việt Nam, sau cái nhịp giảm giá mạnh đã có phản ứng với ngưỡng quanh 1.600 điểm và hiện tại đang phục hồi áp sát cả quan trọng là 1.700 điểm. Kể đây như chúng ta thấy là phiên ngày hôm nay đã giảm xuống 2,22 điểm, có nghĩa là nó tương đương mức 0,13%, 0,14% này. Và bây giờ nó còn đang đứng ở mức giá 1.663,82 điểm. Thì như vậy thì nó khi mà chắc nó vượt tới cái mức đỉnh của nó là vào khoảng 1.700, nó sẽ vượt qua cái cản quan trọng 1.700 thì thị trường nó kỳ vọng sẽ được đi lên. Về cái giao dịch ở phiên ngày hôm qua, do chưa có sự đồng thuận đều khi một số nhóm đại diện cho tâm lý đám đông như chứng khoán, ngân hàng hay thép vẫn di chuyển. Điều này kết hợp với cái tâm lý chờ đợi các dữ liệu từ thị trường Mỹ khiến nhịp tăng có phần lỏng lẻo. Điểm số vẫn chủ yếu phụ thuộc vào nhóm cổ phiếu lớn, đặc biệt là sự chi phối của nhóm nhà Win. Tuy nhiên, điểm sáng của nhóm cổ phiếu này là hiện tại có xu hướng trụ vững vùng giá cao và điều này cũng đem tới kỳ vọng điểm số vẫn án ngữ tại vùng giá cao. Nhưng ngày hôm qua thì VIX này tăng lên 158.000, nó cũng gần sát với trần. Và này giá trần của VIX là 169.000. Cái điều này đem lại cho vợ chồng ông Phạm Nhật Vượng một cái khối tài sản rất lớn. Trong các phiên tăng, cái số lượng cổ phiếu tăng giá đã cải thiện rõ rệt, cho thấy cái dòng tiền vẫn đang tìm kiếm manh mối để nhập cuộc trở lại. Tâm lý tích cực vẫn sẽ hỗ trợ cho nhóm cổ phiếu có cái độ nhận diện cao. Những cổ phiếu có độ nhận diện cao thì chúng ta có thể tìm thấy ở trong rổ VN30 trên hạn HNX và rổ VN30 của nhóm trên sàn Hà Nội.
Mà trên sàn Hà Nội và trên sàn Sài Gòn thì chúng ta có thể tìm thấy là những cái cổ phiếu mà có thanh khoản cao ở cái nhóm VN30. Với HNX thì VN30 và HSX thì cũng là VN30. Chúng ta có thể tìm thấy những cổ phiếu mà nó có cái thanh khoản rất là cao và chúng ta có thể yên tâm mua những cổ phiếu như thế này. Các hoạt động dài hạn như phát triển trung tâm tài chính quốc tế, giải ngân đầu tư công và nghĩa là cái kỳ vọng nâng hạng thị trường chứng khoán Việt Nam thì nó sẽ tiếp tục hỗ trợ cho nhóm hạ tầng bất động sản và tài chính. Thì khi mà chúng ta nghĩa là cái đầu tư công được giải ngân nhanh thì nghĩa là cái nhóm đầu tư công nó công nghệ nó cũng sẽ như là tăng. Về cái tin cơ bản ở trong nước ấy, thì Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Tài chính của UAE đã đánh giá cao cái nỗ lực của Việt Nam và khẳng định sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm và hỗ trợ nhằm xây dựng trung tâm tài chính quốc tế tại Việt Nam. Hai bên nhất trí đẩy mạnh hợp tác về tài chính, đầu tư công và công nghệ để tận dụng cái lợi thế song phương. Về tập đoàn cao tốc của Sơn Đông, Trung Quốc là bày tỏ mong muốn mở rộng đầu tư hạ tầng tại Việt Nam, đặc biệt là trong lĩnh vực giao thông. Việc hợp tác dự kiến sẽ giúp thúc đẩy phát triển hạ tầng giao thông, đồng thời tạo ra cơ hội việc làm, thu hút thêm vốn đầu tư từ nước ngoài. Ngoài ra, Bộ Tư pháp còn đề xuất tăng cái mức tiền đặt trước tối đa từ 20% lên 50% giá khởi điểm. Đồng thời, Bộ bổ sung cái chế tài mạnh để xử lý tình trạng thổi giá bỏ cọc đang làm méo mó thị trường bất động sản. Ở trong cái thị trường bất động sản thì thường là nó có những cái như là nó thổi giá nó rất là bất hợp lý và thường là nó xin chào ít ạ. Vâng, cảm ơn anh Nguyễn nhé. Vâng, xin chào và cảm ơn tất cả các anh chị em đã ghé thăm và ủng hộ cho Nguyễn Chính ạ. Thank you, it's Wilson. Như vậy là trong những cái phiên họp vừa qua đấy là Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính ấy, ông cũng đã có những cái phát biểu rất là động tới như là tới hàng triệu người dân Việt Nam. Đó là cái vấn đề nhà ở, cái vấn đề giá nhà. Mà khi mà cái giá nhà ở đấy, ngân hàng không thể giải ngân cho các công ty bất động sản, họ có thể xây dựng nhà ở nhà rẻ thì các cái căn nhà hoặc là các chung cư đều được đổi giá lên. Ông có nói một câu bảo giá nhà đất mà lên đến là hàng trăm triệu đồng 1 mét vuông thì người dân lấy tiền đâu mà mua. Và cũng yêu cầu là trong các cái bộ ngành và các cơ quan quản lý cũng phải có những cái biện pháp để như giải thích rõ là về sao mà giá nhà tăng cao như thế và nó chỉ có tăng mãi mà nó không chịu xuống. Đó là cái vấn đề mà rất là nan giải và như là Thủ tướng đã có cái chỉ đạo cho các ban ngành phải trình bày rõ ràng những vấn đề như vậy. Còn về vấn đề nhân sự thì Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Được thì nhấn mạnh nếu các xã phường nào giải phóng mặt bằng không tốt để dự án y ảnh thì Bí thư Chủ tịch sẽ bị kiểm điểm. Tầm nhìn đến năm 2045, Thành phố Hồ Chí Minh nằm trong nhóm thành phố tốt nhất thế giới, xứng tầm siêu đô thị quốc tế của Đông Nam Á. Vâng, cảm ơn tất cả các anh chị em, cảm ơn anh Nguyễn, cảm ơn Quang Thọ nhé. Cảm ơn các anh chị em đã ghé thăm ủng hộ cho Minh Chính. Còn về tin doanh nghiệp thì VIC là cái công ty cổ phần Vingroup của anh Phạm Nhật Vượng đấy. Cái dự án khu công nghiệp Tân Trào giai đoạn 1 và nhà máy nhiệt điện NLG của Hải Phòng chính thức được khởi công. Thì khi mà những cái dự án khu công nghiệp của Tân Trào và nhà máy nhiệt điện LNG ở Hải Phòng được khởi công thì cái giá cổ phiếu của VIC đã tăng rất mạnh trong phiên ngày hôm qua. Trong cái của cổ phiếu của họ nhà anh Phạm Nhật Vượng. Còn về một cái số cái công ty khác chẳng hạn như là PPO thì Nhân Trạch, đó là cái công ty này nó sẽ triển khai sẽ ghi nhận cái doanh thu từ đầu năm tới. Về cái một công ty cổ phần chứng khoán, đó là công ty cổ phần chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh mà nó có cái mã là SSI đấy. SSI thì bây giờ nó cũng đang đứng ở cái mức giá như là 38.65 thì như là
cổ đông qua cái cuộc họp cổ đông đã thông qua cái phương án chào bán 415,6 triệu cổ phiếu cho cổ đông hiện hữu theo cái tỷ lệ 5:1. Có nghĩa là các anh chị sử dụng 5 cổ mà đang sở hữu 5 cổ phiếu của như là SSA, công ty cổ phần chứng khoán SSA là các anh chị sẽ được mua thêm một cổ phiếu. Các anh chị giữ 5.000 là thì các anh chị được mua thêm như là 1.000 cổ phiếu với cái giá ưu đãi. Thì giá bây giờ nó khoảng đang đứng ở giá 38 này, 38 hơn 38. Thì khi mà chúng ta được mua giá ưu đãi thì nó chỉ từ 10 mấy tới 20.000 một cổ phiếu thôi. Thì như vậy thì nó một cái ưu đãi cho những cổ đông mà đã đồng hành với công ty cổ phần chứng khoán SSI, và nó cũng đem lại cái lợi ích cho nhà đầu tư khi đầu tư vào cổ phiếu này. Ngoài ra những cái công ty mà chúng ta có thể chú ý nữa đó là Đạm Phú Mỹ hay là Đạm Cà Mau. Với Vietgap, Đạm Phú Mỹ và Đạm Cà Mau có định giá hấp dẫn khi giá UZ đang leo thang. Khi mà cái giá đạm nó đang lên cao thì như này cái lợi nhuận của Đạm Phú Mỹ và Đạm Cà Mau sẽ tăng lên. Chúng ta có thể thấy trong những cái bảng trên bảng giá thị trường như thế này. Về như là một cái công ty VGC, đó là liên doanh của Villa Saza, làm cái khu nhà ở xã hội hơn 3.000 căn ở Hà Nội. Đó cũng là một tin tức tốt để cho giá cổ phiếu của VGC liên doanh Villa Saza có thể như là sẽ tăng giá trong dịp tới. Và với VCG liên tục trúng các gói thầu xây lắp với trị giá 27.000 tỷ và dự báo lợi nhuận tăng vọt 230% trong năm nay, thì nó cũng là một cái tin để cho VCG có thể có cái định hướng để cho các nhà đầu tư vào để đầu tư vào cái cổ phiếu này. Ngoài ra còn một cái công ty khác nữa. Vâng, đúng rồi, Quang Thọ, thành phố Hồ Chí Minh thì lên mạnh, và ngoài ra thì thành phố khi mà sau khi sát nhập này nữa thì cũng rất nhiều những cái thành phố mà của chúng ta là trở thành cái trọng điểm kinh tế rất là quan trọng. Hà Nội, Hải Phòng, Huế, Đà Nẵng và một số như ở miền Tây thì có Cần Thơ, thành phố Hồ Chí Minh ở khu vực miền Đông Nam Bộ. Và tất cả những cái điều này thì nó như thế nào cũng hỗ trợ rất tích cực cho thị trường chứng khoán ở trong những cái giai đoạn bây giờ và sắp tới. Ngoài ra còn với một cái công ty nữa là CSV đã khởi công cái nhà máy hóa chất Nhân Trạch, bước ngoặt của phát triển của hóa chất cơ bản miền Nam. Khi mà hóa chất cơ bản miền Nam này thì thường thường họ cũng sản xuất và như là xuất khẩu rất nhiều các loại hóa chất để phục vụ cho các nhiều cái nhu cầu. Về tổng công ty thép Phú Tài thì nó tái cấu trúc cái mảng đá, mở rộng sang cái lĩnh vực nhóm sắt. Thì khi mà công ty cổ phần Phú Tài thì nó tái cấu trúc mảng đá thì nó khai thác cái khoáng sản và mở rộng sang lĩnh vực nhôm hay là sắt, thì nó cũng đem lại như là cái hướng đi mới cho doanh nghiệp. Về SMC, chủ tịch từ nhiệm và xuất hiện nhóm cổ đông mới nắm giữ hơn 20% cổ phần. Và như vậy là chính thức công ty cổ phần FLC của đồng chí Phạm Văn Quyết Phạm Văn Quyết này chắc cũng sắp được ra tù rồi, thì chính thức nó quay lại cái sở hữu và điều hành công ty hàng không Bamboo Airways, công ty cổ phần hàng không cây tre đấy, một cái công ty của FLC trước là thuộc sở hữu của FLC. Sau khi vụ lùm xùm thổi giá chứng khoán của Trịnh Văn Quyết thì Trịnh Văn Quyết đã bị vào tù. Người nhà của Trịnh Văn Quyết cũng đã như thế nào đền bù lại tất cả hoàn toàn đầy đủ cho các vụ cho những cái số tiền mà nhà đầu tư đã bị thiệt hại, và trong đó là khoảng 20 mấy hơn 20.000 tỷ. Vâng, cảm ơn cái thuốc Quang Thọ, cảm ơn Susla Ojijo. Hello, cảm ơn bạn rất nhiều. Chúc các bạn luôn vui vẻ, sức khỏe và nhiều thành công trong cuộc sống. Hello, have a good. Thank you so much, my friend. Và một số nữa cái tin nữa thì chúng ta cũng cần lưu ý này. Like là một phiên cuối tuần và tối nay Mỹ sẽ công bố thêm cái dữ liệu lạm phát ấy. Khi mà dữ liệu lạm phát cao thì đương nhiên là nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều tới thị trường chứng khoán. Và cái lạm phát của PCE PI này nó rất quan trọng.
Hiện cái nhóm cổ phiếu lớn trái chiều nên tâm lý chung là khá là dè dặt. Tuy nhiên vẫn có nhiều nhóm cổ phiếu nó duy trì cái động lực tốt nên lực cầu vẫn đang trực chờ đón sẵn. Khi mà chúng ta như là thấy những cổ phiếu mà khi nó giảm xuống những cái vùng giá rẻ thì chúng ta có thể thấy nó sẽ có cái lực cầu nó trực chờ sẵn ở dưới này. Khi nào nếu mà nó về xuống cái thấp này, xuống thấp hơn một chút nữa thì nó cũng trực chờ và nó mua, thì thị trường cái đó nó sẽ được kéo lên. Thế nhưng mà hiện tại thị trường trong phiên ngày hôm nay cũng khá là yếu, chưa có dấu hiệu nào như là để thật sự tốt để cho nó được kéo lên ở cái mức đỉnh 1.700 điểm. 1.700 điểm như những cái phiên trước thì chúng ta có thể thấy 1.700 điểm thì nó cũng khá là lâu. Ngoài ra về tiếp nối cái nhóm hạ tầng xây dựng thì hôm nay cái cổ phiếu của họ thép cũng có tiền vào. Ở trong đây thì chúng ta có thể trong nhóm cổ phiếu của VN30 thì cái Hòa Phát cũng đang như là nhúc nhích tăng giá, và hôm nay như là nó đang nhúc nhích tăng lên. Thế nên nếu mà vượt được qua đường trung tâm của đường băm Bollinger này thì nó có thể nó sẽ tăng được, nếu không nó sẽ phải lình xình ở mức giá 28. Với Hòa Phát thì hôm nay thì nó cũng chưa có nhiều đấy, hiện tại bây giờ cũng chỉ mới có 12 triệu 124 ngàn cổ phiếu được sang tay. Chúng ta cũng có thể xem thêm một cái cổ phiếu nữa của Lam Kim, nó cũng có cái phản ứng cái đỉnh 20 nên bây giờ là vẫn là cái cản khá mạnh ở cái đỉnh 20 đối với công ty cổ phần thép Lam Kim. Và với cái công ty cổ phần thép ASEAN thì chúng ta có thể kỳ vọng cái đỉnh mục tiêu là 22. Ngoài ra chúng ta xem xét thêm một cái công ty mà chúng ta cần lưu ý ở đây, đó là một cái công ty của VCB, đây là Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam đấy. Và thì chúng ta cũng có thể thấy ở đây Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam đang loanh quanh ở mức giá 63 và 63 ngàn thôi, chứ nó không có nên bao nhiêu. Vâng, cảm ơn bạn Tuyết nhé, cảm ơn Tuyết rất nhiều nhé. Vâng, cảm ơn Lúc Thị Trinh. Lúc Thị Trinh like bất chấp luôn hả? Vâng, cảm ơn các anh chị em đã ghé thăm và ủng hộ cho Nguyễn Chính ạ. Cảm ơn các anh chị em và các bạn rất nhiều. Đúng rồi, vào like bất chấp đi nhá. Nhắm mắt chúng ta yêu, chúng ta like luôn ngay cả nhà. Nên cảm ơn cả nhà rất nhiều ạ. Và MBS dự báo cái giá thép nội địa nó có thể tiếp tục tăng trong quý 4 nhờ cái mùa cao điểm tiêu thụ trong bối cảnh nguồn cung bất động sản và dự án đầu tư công được đẩy mạnh. Thì như vậy nó cũng là một cái điểm để hỗ trợ cho thị trường cho chứng khoán của Việt Nam, như là có 3 đại diện lớn như là Hòa Phát, Lam Kim hay là Hoa Sen đấy, Tôn Hoa Sen đấy. Thì những cổ phiếu này là khi như là cái nhu cầu tiêu thụ nó tăng cao thì đương nhiên là cái lợi nhuận của họ tăng lên, thì cái cổ phiếu của họ cũng sẽ được tăng giá thêm. Đó là một cái phát triển rất là bình thường của thị trường thôi. Còn về cái dự báo cái lợi nhuận sau thuế của công ty cổ phần Hòa Phát thì chúng ta thấy này, công ty cổ phần Hòa Phát này thì cái lợi nhuận sau thuế dự báo là 4.700 tỷ đồng, có nghĩa là nó đã tăng được lên 27% EOE, và kỳ vọng lợi nhuận sau thuế ở 9 tháng năm 2025 tăng lên 34% và hoàn thành 82% kế hoạch năm. Nó hưởng lợi từ cái sản lượng thép xây dựng và HRC tăng, cái giá bán cải thiện và biên lợi nhuận gộp duy trì ở mức cao nhờ giá quặng sắt hạ nhiệt. Quặng sắt hạ nhiệt thì đương nhiên là cái đầu vào nó thấp, đầu vào thấp thì nó có lợi thế như là trong cái giá bán so với thị trường chung. Còn về một công ty thép khác là chúng ta có thể ý, đó là công ty Hoa Sen, nó là gọi là Tôn Hoa Sen đó, HSG. Cái dự báo lợi nhuận sau thuế là tăng 244%, cũng khá là cao. Mức tăng này của một doanh nghiệp đạt mức 750 tỷ đồng cái lợi nhuận sau thuế trong năm tài chính năm 2025. MBS cũng dự báo là Hoa Sen nó sẽ đạt cái mức tăng trưởng khoảng 86%, ghi nhận trên 9.906 tỷ, ghi nhận 906 tỷ thôi ạ, chứ không phải 9.000 ạ, xin lỗi anh chị em. Về động lực tăng trưởng là xuất khẩu tôn mạ
và ống thép phục hồi, nhu cầu tại Mỹ và EU cải thiện và quản trị chi phí hiệu quả, và nó giảm nợ vay. Đó là những cái tín hiệu tốt cho tôn ASEAN. Ngoài ra chúng ta quan tâm nữa là một cái nhóm cũng là thép của công ty cổ phần thép Nam Kim. Và lợi nhuận sau thuế của Nam Kim thì dự báo là nó là 430 tỷ đồng, nó thấp hơn như là của thằng ASEAN là khoảng 300 tỷ đồng, hơn 300 tỷ đồng, 310 tỷ đồng, và tăng 160% EOE, nó hưởng lợi lớn từ cái xuất khẩu tôn mạ và đơn hàng phục hồi mạnh ở thị trường ASEAN. Nam Kim thì nó có lợi thế ở ASEAN, còn ASEAN thì có lợi thế ở Mỹ và EU. Ngoài ra Nam Kim còn hưởng lợi về cái biên lãi gộp tăng nhẹ, chi phí bán hàng suy giảm. Chi phí bán hàng giảm thì đương nhiên cái lợi nhuận của người ta sẽ như là được cộng thêm vào cái lợi nhuận gộp. Đó là những cái thông tin về kinh tế vĩ mô và thông tin của các doanh nghiệp hôm nay Nguyễn Chính muốn chia sẻ tới tất cả các anh chị em và các bạn và các quý vị khán giả ở trên đường live, và nên là có thể xem bây giờ hoặc là xem sau này. Chúng ta có thể xem lại những cái thông tin từ đầu video tới giờ. Và bây giờ chúng ta về chi tiết và cụ thể từng những cái thị trường của chúng ta. Về thị trường chung phiên hôm nay thì bây giờ đã là 11 giờ 04 phút rồi. Thì cái biến động của chúng ta thì những mã cổ phiếu giảm thì nó đang áp đảo với 194 mã giảm, và tăng chỉ có 103 mã thôi, và không đổi, đứng giá là 55 mã. Thì ở đây chúng ta có thể thấy ở ngay trong biểu đồ này nó sẽ có những cái xoay chuyển vào sau 11 giờ, sau 2 giờ chiều chúng ta sẽ thấy nó có những cái biến đổi khác. Vì thị trường luôn luôn biến đổi nên là các anh chị bây giờ chúng ta cũng chỉ hạn chế giải ngân ở một mức độ nào đó thôi, chứ cũng đừng có mà mua hết full tài khoản, nó cũng không có lợi ở trong thời điểm như thế này. Mặc dù nó giảm giá như thế này nhưng chúng ta cũng có thể như là chờ đợi một chút để chúng ta lựa chọn những cổ phiếu mà có nền tảng cơ bản tài chính tốt, để chúng ta như là cái tự tin chúng ta mua và nắm giữ lâu dài, chứ chúng ta không tránh những tình trạng chúng ta mua mà chúng ta đầu cơ ô tô nó chạy nó chèn nó chạy. Cảm ơn tất cả các anh chị em nhé, cảm ơn Tuyết, cảm ơn Quang Thọ, cảm ơn Lúc Kitchen. Đâu Thu đâu Thu Sương nhìn mã mới ra. Thu Sương chiều nay like các anh chị em vào ủng hộ cho Thu Sương nhé. Bây giờ em like em đang mắc cỡ lắm, em thở không ra hơi khổ lắm, nên là các anh chị em vào là có động viên cho Thu Sương một tí ạ. Mắc cỡ mà thở không được, nó đau hết cái tim, ngồi livestream này thế mới căng ạ. Vâng, về chúng ta có thể xem thêm một số về cái giao dịch nước ngoài. Thì các nhà đầu tư nước ngoài ở đây là chúng ta thấy là hôm nay nhà đầu tư là bán dòng suốt, như là cả từ hôm ngày 15 tháng 9 tới giờ, và như là bán mạnh nhất vào ngày 19 tháng 9, và hôm nay là cái phiên ngày hôm nay 26 tháng 9, họ cũng bán đi hết mất cả 1.000 tỷ rồi. Và cái giá trị mua dòng của họ là rất là thấp ạ. Thì như vậy là mặc dù là chúng ta định hướng nâng hạng thị trường chứng khoán để chúng ta thu hút cái nguồn vốn ngoại, thế nhưng mà cái trái ngược ở đây mà khi mà chúng ta đang cố gắng để nâng hạng thị trường để thu hút vốn đầu tư nước ngoài, thì mấy ông nhà nước ngoài lại cứ như là bán đi ầm như thế này, không biết là kiểu mình thu hút cái kiểu gì đấy. Cái định hướng của nhà nước là thu hút cái vốn đầu tư nước ngoài, thế nhưng mà khi mà chưa nâng hạng thị trường được, chắc khoảng là 3 tháng 9 tháng 10 này để đang xem xét để cái kỳ vọng nâng hạng thị trường, mà mấy đầu tư nước ngoài là ông cứ bán cái kiểu này thì không biết mà, thì chúng ta bảo là nâng hạng để hút vốn đầu tư nước ngoài, mà bây giờ ông bán lại thì gọi là nâng hạng để cho bị mất vốn đầu tư nước ngoài đây. Nó thì trái ngược với nghĩa là cái kỳ vọng của chính phủ và của nhà nước Việt Nam chúng ta. Vâng, anh cảm ơn sô cô la nhé, cảm ơn kẹo này. Vô cái này hù làm anh giật mình. Anh ít like này hay mắc cỡ, hiểu không? Mắc
cỡ lên mà có người vào mà hù là hay bị đau tim. Xin cảm ơn Liễu Vũ cuộc sống Đài Loan ạ. Cảm ơn bạn rất nhiều đã ghé thăm và ủng hộ. Và Liễu Vũ gửi lời chào tất cả các anh chị em và các bạn trong phiên live. Xin cảm ơn tất cả các anh chị em và các bạn đã ghé thăm và ủng hộ cho Nguyễn Chí trong phiên live ngày hôm nay. Cảm ơn các anh chị em và các bạn rất nhiều. Như vậy là chúng ta có thể thấy nhà đầu tư nước ngoài như mình đã nói rồi, đã để những cái kỳ vọng nâng hạn thị trường, đó là cố gắng để nâng hạn thị trường ở trong năm nay để thu hút vốn đầu tư nhà đầu tư nước ngoài. Nhưng mà khi nghe thấy nâng hạn cái nó cứ rút ra như thế này, như SSI này hôm nay họ rút ra như là 115,11 tỷ đồng này, và với VX là công ty chứng khoán VX họ cũng rút ra 67 gần 68 tỷ rồi. FPT thì công ty cổ phần FPT đấy nó rút đi hết 64,45 tỷ rồi đó. Ngoài ra còn số những cái cổ phiếu khác họ rút ra mà chúng ta những này không thấy được, mà chúng ta có thể thấy ở đây nhưng mà không biết là họ có thể họ rút ra tới khi nào. Đấy là cái này nhà đầu tư nước ngoài người ta cũng khôn lắm. Bên Việt Nam mình là toàn gọi là Tây Lông không ạ, mà trong khi đó là Tây Lông mà cứ rút ra như thế này thì thị trường của chúng ta nó thiếu hụt đi cái nguồn vốn, thì nó có ảnh hưởng khá nhiều tới cái tình hình kinh tế vĩ mô của Việt Nam. Và một lần nữa xin cảm ơn tất cả các anh chị em và các bạn đã ghé thăm ủng hộ cho Nguyễn Chí. Xin chúc tất cả các anh chị em luôn luôn vui vẻ, sức khỏe, nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành công trong cuộc sống. Những ai là chưa có đăng ký kênh, chưa có like, nhớ cho mình xin một like và đăng ký kênh. Và ai chưa có người yêu, ai chưa có vợ, chưa có chồng thì mau tìm được cho mình những cái mảnh ghép đôi còn năng khiếu ở trong cuộc đời nhé. Cảm ơn tất cả các anh chị, và các anh chị nào đã có gia đình rồi thì xin chúc các anh chị luôn luôn vui vẻ, sức khỏe, hạnh phúc và nhiều an lành trong cuộc sống, trong công việc, và chúng ta thành công trong mọi lĩnh vực. Vâng, cảm ơn Hoa Ti Gold đã ghé thăm và ủng hộ cho Nguyễn Chính. Xin cảm ơn Hoa Ti Gold rất nhiều và chúc chị Hoa Ti Gold luôn vui vẻ, sức khỏe, hạnh phúc và nhiều thành công trong cuộc sống. Xin cảm ơn tất cả các anh chị em và các bạn. Như chúng ta thấy trong cái thị trường hôm nay thì chúng ta thấy này ở đây trong cái biểu đồ giá thì nó cũng đã như là đang đi xuống cũng khá là sâu, và như là xem có mã nào xuống nhiều nào. Đó, chỉ có Vietjet là công ty cổ phần hàng không Vietjet ấy, hãng hàng không Vietjet ấy, nó giảm đi hết mất 2.000 đồng, còn 133.900 đồng. Vâng, hồi nãy mình đang nói cái chuyện của nhà đầu tư nước ngoài là hôm nay họ rút dòng, thì như vậy chúng ta có thể vào xem cái khối tự doanh ở trong nước thì họ sẽ làm gì trong phiên ngày hôm nay. Thì chúng ta vào ở đây thì cái phiên tự doanh ngày hôm nay thì tự doanh hôm nay cũng đã sau khi 5 cái phiên họ đã mua dòng ở đây, thì hôm nay họ cũng bắt đầu họ quay sang bán dòng, và hôm nay họ đang bán dòng mạnh nhất ở Hòa Phát. Họ đã bán đi 149,38 tỷ đồng, và VPBank họ như là đã rút vốn hết 167,89 tỷ đồng, và FPT họ đã bán đi là 133,92 tỷ đồng. Riêng về công ty cổ phần SSA, công ty chứng khoán SSI thì họ cũng rút đi 58,35 tỷ, nhưng mà mức độ rút nhẹ. Còn ở Hòa Phát là họ đã bán đi 149,38 tỷ đồng. Về cái giá trị mua dòng và cấp lệnh thì nó chênh lệch nhau, là hôm nay tổng cái giá trị cấp lệnh của bên tự doanh tới giờ này là 215,98 tỷ, và cái giá trị mua dòng của họ là 299,42 tỷ đồng. Nước ngoài thì hôm nay họ giá trị mua bán của họ là đã 1.018 tỷ, 1.020 tỷ, 1.021,32 tỷ, 1.025,29 tỷ. Có nghĩa là hôm nay họ bán khá là mạnh, áp lực bán khá là mạnh. Thế nhưng mà họ bán SSA, bán Vinhome, nhưng mà họ lại mua của Vietcombank, VCB, của Hoàng Anh Gia Lai, và một công ty cổ phần nhựa xanh An Phát. Ngoài ra còn ngân hàng Ninh Việt, Postbank và một số công ty công ty khác.
Còn về giá trị thanh khoản ở trong phiên ngày hôm nay thì chúng ta cũng có thể thấy là cái thanh khoản ngày hôm nay nó lại teo tóp lại, nó không bằng được cái phiên ngày hôm qua. Cái phiên ngày hôm qua thì nó tới giờ này đã được 512.000 tỷ đồng này, còn 512 tỷ, và hôm nay là mới được có 345 tỷ thôi. Đấy là chúng ta có thể thấy ở trong cái thị trường chung như là có những cái nguồn vốn nó đang bị rút rất là nhiều. Mặc dù cái kỳ vọng nâng hạng chứng khoán không biết nâng được hay chưa, nhưng mà nó có cái biến động nó cũng không tốt. Mặc dù những cái thông tin nó không có thông tin nào mà nó là quá tiêu cực để cho thị trường nó có thể có cái tác động để nhà đầu tư bán mạnh. Thế nhưng mà nó cũng ảnh hưởng khá là lớn tới thị trường chứng khoán chung của Việt Nam của chúng ta. Đối với trong cái rổ chỉ phiếu của chỉ số của VN30 thì của trên HSX là sàn giao dịch thành phố Hồ Chí Minh, là chúng ta thấy là nó đã giảm hết 24 mã giảm, 2 mã đứng giá và có 4 mã tăng rồi. Thì như là 2 mã đứng giá thì có VCB, có VIX của Phạm Nhật Vượng ạ, còn VCB là của anh Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương ạ. Và hôm nay tăng giá thì có Ngân hàng Thương mại Cổ phần Liên Việt giờ đổi tên thành Ngân hàng Lộc Phát Việt Nam này. Và bây giờ như là MSN, công ty Masan chúng ta thấy nó tăng, mà ra công ty Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam cũng tăng giá nhẹ. Với những cái thị trường nó biến động như thế này, chúng ta cũng tầm này các anh chị em mình cũng nên chú ý quan sát, chưa lên giải ngân tích cực trong giai đoạn này, cũng hạn chế bắt đáy vì thị trường nó đang có dấu hiệu giữ giá chưa tốt ở vùng giá cao. Vâng, cảm ơn tất cả các anh chị em, cảm ơn Hoa Thị Vu, cảm ơn Tuyết, cảm ơn cây thuốc Hồng Thọ nhé. Bây giờ vừa rồi ấy, khi mà đầu tư vàng ấy, nó có một cái số phiên mà như là chỉ trong 3 ngày thôi nhà đầu tư hết mất mấy triệu đấy. Hiện tại bây giờ vàng đang ở cái góc độ như là nhà nước sẽ quay vào ra quản lý và người ta sẽ mở cái sàn vàng, thì kỳ vọng giá vàng nó sẽ tăng. Thế nhưng mà giá vàng của Việt Nam thì nó luôn nó cao hơn cái giá vàng của nhà nước, của nước ngoài hàng mấy triệu, nên nó có tình trạng mà nhập lậu á, nhập lậu sau đó là về như là bán cái hàng như vừa rồi vàng SJC đó. Trong cái vàng SJC thì chúng ta thấy như vừa rồi là đã như là làm việc với tổng giám đốc, là như là đã đưa cái vàng không có nghĩa là vàng mà không được kiểm soát ấy, còn mình có thể gọi là cho vàng nhập lậu, thì người ta sẽ quy vào những cái vàng kém chất lượng để vào sản xuất ra cái loại vàng mà SJC này 499 ấy. Thì những cái đó là vừa rồi đã làm việc với tổng giám đốc và bắt cái cô tổng giám đốc đó vì cái tội như là tuồn mấy nghìn lượng vàng vào để như là sản xuất vàng SJC, vừa làm nó ảnh hưởng tới cái hệ lụy của cái động thái đó, là nó làm ảnh hưởng tới cái giá vàng, ảnh hưởng đến chất lượng vàng, ảnh hưởng cái nền kinh tế chung, trốn thuế, mua vàng lậu đấy. Còn vừa rồi nhà đầu tư thì chúng ta cũng có thấy là ở trong cái thị trường vàng ấy, thì nó có một số mà cái mà chúng ta đáng lưu ý. Như trước thì chúng ta vẫn dự báo là vàng sẽ lên nó khoảng 120 triệu trên một lượng, cách đây khoảng 2 năm rồi. Thì những đợt đó là nếu mà chúng ta tin vào những cái dự báo như thế thì chúng ta như là cũng có thể mua tích lũy từ đó. Thế còn như về sau này mới lướt giá vàng thì các anh chị như là chỉ phiên trước ngày hôm sau và phiên sau nữa chúng ta cũng có thể như là mất luôn mấy triệu đồng trên một lượng. Nên là trong cái giao dịch vàng thì chúng ta nếu mà chúng ta mua tích lũy thì sao? Thế nhưng mà chúng ta mua mà có cái mức độ đầu tư để lướt sóng vàng, chúng ta rất là thận trọng ở trong giai đoạn giá vàng đang rất cao như thế này. Vâng, cảm ơn tất cả các anh chị em và các bạn đã luôn đồng hành và ủng hộ cho Minh Chính. Cảm ơn các anh chị và các bạn sẽ
đã ghé thăm và ủng hộ. Vâng, đúng rồi, Quang Thọ ơi, khi mà cái vàng ấy, vàng khi mà nó có cơn sốt ấy, thì thường thường ấy, thì nếu mà trong cái thị trường, trong cái nền kinh tế của chúng ta nó có cái dấu hiệu lạm phát chẳng hạn, thì người ta sẽ kiếm một cái kênh, ngoài bất động sản ra thì cái rủi ro nó khá là cao, thì người ta sẽ chuyển sang ở bên, người ta sẽ chuyển sang mua vàng, thì khi đó vàng nó sẽ tăng lên. Giả sử cái chỉ số lạm phát của Việt Nam ấy mà nó bị tăng lên thì đương nhiên là cái thị trường chứng khoán nó sẽ bị giảm giá, và người ta sẽ quay sang đầu tư về bất động sản hoặc là vàng. Mà khi mà giá bất động sản bây giờ nó lại đang lên cao quá, hoặc là nó chưa có điểm dừng, thì người ta cũng sẽ lựa chọn vàng. Đấy, khi đó là cái thị trường vàng nó cũng có những cái biến đổi nhất định. Như là vì cái vàng, người ta thường nói là vàng là cái khoản đầu tư an toàn, mà đầu tư an toàn là người ta giữ vàng. Đấy, thế nhưng mà lợi nhuận thì nó sẽ nó phát sinh về sau như thế nào thì chưa biết. Thế nhưng mà nó chỉ có nghĩa là nó không lăng động mà nó không nhanh bằng như là thị trường chứng khoán hay là bất động sản cũng thế. Bất động sản năm 15 trước ta mua thì cũng 1-2 năm trước ta mua thì rất là mắc. Thế nhưng mà vừa rồi ai đầu tư bất động sản 1-2 năm trước là tới bây giờ cũng chết dở đấy, chứ không phải đơn giản đâu. Vàng cũng thế thôi. Đấy, vàng nếu mà như vừa rồi tháng vừa trước ấy, mà chúng ta mua vàng ấy, là chết chắc. Tới bây giờ bán là vàng nó giảm sâu mấy triệu một lượng. Nhiều khi những cái này là chúng ta mua bán thì chúng ta cũng phải cố gắng nghiên cứu về cái thị trường một chút, để chúng ta có những cái bước đi đúng đắn cho nó bớt giảm thiểu cái rủi ro về cái số tiền mà chúng ta đã rất vất vả để chúng ta tích lũy được. Vâng, một lần nữa xin cảm ơn tất cả các anh chị em và các bạn đã luôn đồng hành và ủng hộ Nguyễn Chính trong phiên live ngày hôm nay. Thì ở đây thì chúng ta cũng không có cái gì nhiều, chứ trong thị trường ngày hôm nay thì vẫn còn đang chờ thôi, cũng đang chờ đợi ở cái mức độ gì thôi, chứ nó cũng không phải là tích cực lắm. Nó đang có về cái xu hướng về tiêu cực ở trong thị trường chứng khoán phiên ngày hôm nay. Thì để như là có những gì thay đổi nó mạnh hay thay đổi nhiều thì chúng ta như là sẽ có thể thấy sau khoảng 2 giờ chiều chúng ta sẽ thấy nhiều hơn. Bây giờ chúng ta chuyển sang một chút về cái thị trường chứng khoán. Trong thị trường chứng khoán phái sinh chứng khoán phái sinh có nghĩa là trong hợp đồng tương lai chứng khoán phái sinh, thì sau cái phiên ngày hôm qua là nó tăng, khi nó giảm về 1.798 điểm thì đã tăng lên như là 1.885 điểm. Và đây là các anh chị và các bạn chúng ta có thể thấy ngày hôm nay là thị trường đang có dấu hiệu nó bị hạ nhiệt. Thì với so với cái đỉnh ngày hôm qua 1.860, hôm nay những là cái đỉnh cao nhất từ sáng đến giờ cũng chỉ có 1.855 điểm thôi. Người ta cũng đang phòng thủ giai đoạn này, cũng đang chờ thị trường cơ sở nó phát triển như thế nào thì bên phái sinh họ sẽ như là tiếp tục họ mua và họ bán ở trong phiên ngày hôm nay. Đấy, như vậy là chúng ta có thể thấy nhìn thấy rất rõ và rất cụ thể như này trên những cái biểu đồ như này. Hiện tại bây giờ nó là cái phái sinh của chúng ta nó chỉ còn có 1.845,8 điểm thôi, đã giảm hết 3,6 điểm rồi. Từ giờ tới chiều thì cũng không biết làm sao. Nó tăng thì nó tăng như vậy, nhưng mà nó tăng vậy nhưng chúng ta như là đi vào không đúng thời điểm thì nó cũng rất là khó. Như giả sử như những cái đoạn này người ta thấy là nó bị giảm như thế này thì hầu như các nhà đầu tư người ta sợ không mua. Thì khi đấy thì chúng ta như thế này, chúng ta có thể chọn những điểm mua như thế này. Thì nếu mà cái này là chúng ta mua hồi tháng 4 này, 15 tháng 4 này, thì để tới bây giờ thôi, 15 tháng 4 có 1.293 điểm, để tới giờ nó đã lên 1.895 điểm đấy. Cái này nó rất là dễ thấy đấy ạ. Đấy, còn về cái thị trường chung, chúng ta thấy này chỉ số chứng khoán của Việt Nam Index. Việt Nam Index thì chúng ta thấy như là nó từ nó tăng cũng khá là lâu rồi. Lúc khi mà cái đợt hồi tháng 4 này, tháng 4 nó giảm xuống thấp nhất này thì nó chỉ đứng ở cái mức giá là 1.132 điểm thôi. Thế nhưng mà bây giờ đã tăng lên 1.680 điểm. Đó là chúng ta có thể thấy là cái giá cả và nó thay đổi như thế nào ở trong thị trường chứng khoán.
Ngoài ra còn các cái cổ phiếu mà đáng quan tâm đó, như giả sử như cổ phiếu VIX của công ty Vingroup của tập đoàn Vingroup thì chúng ta có thể thấy là khi cái thị trường chứng khoán nó không được khởi sắc và nó đi ngang ở những cái đoạn như thế này, thì chúng ta thấy là vào cái lúc vào khoảng tháng 2 này, tháng 3, ngày 3 tháng 4 năm 2025 là các anh chị có thể thấy là lúc này cái họ của nhà VIX nó chỉ có 41 ngàn đồng một cổ phiếu thôi. Thế nhưng sau một cái giai đoạn tăng từ tháng 3 tháng 4 tới giờ là như là nó đã lên, hiện tại giá bây giờ 158.200 đồng một cổ phiếu. Thì như vậy từ 40 đấy, tăng lên tới hôm nay là lên cao nhất, mức cao nhất là 160 rồi. Đó, như vậy là tăng gấp 4 lần. Đó, như vậy mua 40 là giả sử mình mà đầu tư ở đây 500 triệu đúng không? Thì như là khi mà từ lúc chúng ta đầu tư ở đây là 500 triệu vào tháng 4 thì bây giờ là chúng ta đã có như là được hơn 2 tỷ rồi. Gấp 4 lần, gấp 4 lần này. Đó, ở đây có 40 rồi mà lên trên là 160 thì chúng ta như là có thể thấy là cái lợi nhuận ở trong cái cổ phiếu chứng khoán là như vậy. Cái đầu tư vào cái thị trường dầu khí ấy, về trong cái thị trường ấy, là chúng ta phải nhận định rõ như thế này, nó không phải là lúc nào nó cũng lên và không phải cổ phiếu nào nó cũng lên. Thế mà thị trường chung tốt ấy, thì chúng ta mua cổ phiếu nào thì nó trước sau nó cũng lên thôi. Thế nhưng mà thị trường nó có biến đổi thì nó không trường cổ phiếu nào. Thế nên kể cả là chúng ta dầu hay vàng hay là đường, sữa hay là đất đai, thịt heo, thịt đậu lành gì đó, là tất cả là chúng ta đều phải dựa vào cái xu hướng chung của thị trường, chứ còn không có cổ phiếu tốt ở trên thị trường này nhé các anh chị nhé. Các anh chị nên nhớ đấy, Quang Thọ, khi mà chúng ta đầu tư vào những cái dầu khí dịp cuối năm thì có đúng không? Thì cái này nó hoàn toàn không đúng về trong cái tư tưởng của một nhà đầu tư chứng khoán nhé. Khi các anh chị đầu tư vào ấy, thì cổ phiếu của cái tốt mà các anh chị đầu tư vào cái công ty mà nó có lợi nhuận tốt thì cổ phiếu nào nó cũng sẽ tăng. Đấy, giả sử như vừa rồi ấy, mình đọc một số cái công ty mà nó có lợi nhuận tốt ấy, chúng ta như này có thể thấy cái lợi nhuận nó lên thì cổ phiếu nó cũng chỉ tăng một phần nào thôi. Thế còn nếu mà những cái mà nó không được hỗ trợ bởi thị trường, không được có sức mua của thị trường thì nó không có cái cổ phiếu nào mà tăng bất thường như vậy. Còn những cái cổ phiếu nào mà tăng cái kiểu bất thường như thế là những cổ phiếu đầu cơ. Những cổ phiếu đầu cơ đó thường nó chỉ tăng một thời điểm nào đó, và khi mà chúng ta xuống mà chúng ta mua thì khi đó nó rớt rồi ấy, thì chúng ta không bán được nữa. Lúc đó ai cũng tranh bán rồi. Đấy, nên là không bán, không có người mua. Thì đương nhiên là trong cái khoảng tăng đó mà nó rớt chỉ vài phiên xuống sàn thôi, thì cái lợi nhuận chúng ta vừa không có, và nhiều khi này chúng ta còn mất luôn cái số tiền chúng ta đầu tư mà không có lợi nhuận. Đó là cái cổ phiếu đầu cơ, thì chúng ta cũng nên tránh những cổ phiếu như thế. Chúng ta lên đầu tư vào những cổ phiếu mà có nền tảng tài chính tốt, có cái nền vay nợ thấp. Còn các ngân hàng này cũng vay nợ bỏ mẹ, chứ không phải là nó phải nó có tiền nó cho mình vay này, nó có đâu, nó cũng phải trả nợ cho các người hưởng khác. Đó nên là nó cũng chỉ ăn chênh lệch ở đó thôi. Cái ngân hàng cũng vay nợ cả đống ấy, chứ không phải là không có vay nợ. Còn về cái quan điểm đầu tư mà mua dầu về cuối năm thì cái đó là nó hoàn toàn không đúng nhé. Cái đó là cái quan điểm của mình nhận định nó chủ quan thôi. Ở đây mà chúng ta nghĩa là đã là nhà đầu tư thì chúng ta nên phải nhìn thị trường cách khách quan, chúng ta đừng tránh là bị người ta lùa, người ta bảo lùa gà. Đấy, tránh là tình trạng là bị lùa gà. Đấy là cái thứ nhất. Khi thị trường tăng lên người ta cứ hô mình mua vào, thế nhưng thực đó là nó trong lúc đó là nó đang ngấm ngầm nó bán đi đấy. Thế nên là không phải là lúc nào là chúng ta cũng có thể là nghe theo người khác được. Chúng ta phải nhận định thị trường riêng của chúng ta, thì khi đó này chúng ta mới có những cái giao dịch chính xác để tránh bị tổn hao và nó có lấy được cái lợi nhuận trong thị trường chứng khoán.
Vâng, xin cảm ơn Quang Thọ, cảm ơn tất cả các anh chị em và các bạn rất nhiều. Ở những cái thị trường như thế này thì thực sự thì nó cũng khi chúng ta vào ra đúng ấy, đúng lúc đúng nơi đúng chỗ ấy, thì cái lợi nhuận nó rất là tốt đấy, gấp đôi gấp ba gấp bốn luôn đấy. Đó, mình ấy, đơn cử như thằng cổ phiếu của Phạm Nhật Vượng ấy, bảo sao mà năm nay ông Vượng ông lợi nhiều thế, bảo như là lợi biết bao nhiêu tỷ rồi tin đồn thì đủ thứ lên. Thế nhưng cái điều đó nó không ảnh hưởng gì tới cái giá của cổ phiếu. Khi các anh chị mà đủ niềm tin, các anh chị mua lúc nó chỉ 40-50 ngàn cổ phiếu thôi, bây giờ các anh chị bán lại gấp 3 gấp 4 rồi, chứ đâu có phải là trong thị trường chứng khoán mà chúng ta như này là cứ nghe nói và cứ chơi chứng khoán là đánh bạc, thì cái đó là một cái cách suy nghĩ không đúng đắn về cái thị trường tài chính. Chúng ta phải xác định đây là thị trường tài chính, là người ta cho mượn vốn, là người ta bán cái quyền sở hữu vốn, chứ không phải là người ta bán như kiểu chúng ta ngồi đá gà, chúng ta ngồi đánh bạc nha cả nhà. Đấy, chúng ta phải xác định rõ như vậy thì chúng ta mới có cái hướng để chúng ta đầu tư. Chứ còn các anh chị em mình nhiều khi nhiều người cũng chưa tìm hiểu sâu, thì nhiều khi có những cái suy nghĩ nó lệch lạc. Giả sử như mấy anh chị em mà có nhiều người bảo là vào mua mấy cổ phiếu đầu cơ xong cái cứ thấy nó hôm nay nó lên được 7%, ngày mai lên 14%, mốt lên 21%, là khoái cái nhào vô mua hoài luôn, đến lúc cần bán chả chịu bán, đến lúc nó tuột xuống cái ào cái rồi thôi luôn, không bán không ai mua nữa, nên ai người ta cũng bán cả, thì làm sao mà có người mua nữa, nên tự nhiên nó thua lỗ rồi đó. Đấy là cổ phiếu đầu cơ đó, mà chúng ta tránh cái trường hợp đầu cơ như thế, đầu cơ lướt sóng thì là phải rất dạn dày kinh nghiệm mới được, chứ còn không có là các anh chị sẽ gánh những cái tai họa cũng thảm khốc đấy. Vâng, nãy giờ mình cũng phát được một tiếng đồng hồ rồi. Bây giờ mình cũng chắc cũng xin phép tất cả các anh chị em để như là chúng ta như là đi ủng hộ cho những anh chị em khác. Mến chúc tất cả các anh chị em và các bạn luôn luôn vui vẻ, có nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành công trong cuộc sống. Cảm ơn tất cả các anh chị em và các bạn đã luôn đồng hành và quan tâm tới kênh của Nguyễn Chính và đã ghé vào và ủng hộ Nguyễn Chính rất nhiều. Xin cảm ơn tất cả các anh chị em và các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại các anh chị trong những phiên này lần sau. Bye bye và hẹn gặp lại các anh chị.